Chào anh Thiệt ạ. Hôm nay tụi em bên công ty bàn giao mình cái bộ sofa này, mình gắn hợp đồng mà cũng cảm ơn anh. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Chúng tôi, đại gia đình Sơn Đồng, hân hạnh mang tới cho quý vị những kiệt tác của người Việt Nam.